Xin chào quý vị và các bạn. Chào mừng đến với chương trình Á Lục Ký. Tháng 9 năm 2023, một chiếc chuyên cơ mang theo Tổng thống Mỹ hạ cánh xuống sân bay Nội Bài. Ông được đón tiếp bằng nghi thức cao nhất. Và chỉ trong vài giờ, hai nước tuyên bố nâng cấp quan hệ lên mức cao nhất trong toàn bộ hệ thống ngoại giao của Việt Nam. Chưa đầy 3 tháng sau, cũng chính đường băng đó, một chiếc chuyên cơ khác hạ cánh, lần này mang theo Chủ tịch Trung Quốc. Ông cũng được đón bằng nghi thức trọng thể không kém. Nhưng lần này câu chuyện tinh vi hơn nhiều, vì quan hệ hai nước đã ở mức cao nhất từ 15 năm trước. Nên đây không phải một cuộc nâng cấp mà là một nghi thức làm sâu sắc thêm mối quan hệ đó bằng một khái niệm ngoại giao hoàn toàn mới. Hai siêu cường đang cạnh tranh gay gắt nhất thế giới, cùng đến một thủ đô, cùng đòi hỏi sự ưu ái và cùng ra về hài lòng. Câu hỏi đặt ra là làm thế nào một quốc gia vừa siết chặt tay với đối thủ của Bắc Kinh lại vẫn được chính Bắc Kinh trải thảm đỏ chỉ vài tháng sau đó? Đây không phải một sự tình cờ ngoại giao và cũng không phải may mắn nhất thời. Đó là kết quả của một chiến lược có tên gọi chính thức, ngoại giao cây tre, được cố Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đúc kết và hệ thống hóa thành một trường phái riêng xây dựng qua nhiều thập kỷ. Hình ảnh này có 3 tầng nghĩa, mỗi tầng giải quyết một phần của bài toán. Gốc vững là những nguyên tắc không thay đổi về độc lập và chủ quyền, thân chắc là sức mạnh nội lực từ kinh tế đến quốc phòng, còn cành uyển chuyển là sự khôn khéo trong cách ứng xử với từng đối tác. Nói một cách dễ hiểu hơn, đây là chiến lược của một quốc gia nằm sát một cường quốc khổng lồ về địa lý, nhưng lại cần thị trường và công nghệ của phương Tây để phát triển, nên không thể và cũng không muốn đặt cược toàn bộ tương lai vào một phía duy nhất. Để hiểu vì sao chiến lược này vận hành hiệu quả đến vậy, chúng ta cần quay lại đúng cái đêm mà Việt Nam từng học một bài học rất đắt khi họ thử điều ngược lại. Hãy nhìn kỹ hơn vào những gì thực sự diễn ra trong hai chuyến thăm đó, vì chi tiết nằm ở đó, chứ không nằm ở những cái bắt tay trước ống kính. Với Tổng thống Mỹ, nội dung đàm phán tập trung gần như tuyệt đối vào công nghệ bán dẫn, chuỗi cung ứng và đổi mới sáng tạo, những lĩnh vực Việt Nam đang rất cần để nâng cấp nền kinh tế. Quan trọng hơn, phía Việt Nam đã yêu cầu đưa một nguyên tắc cụ thể vào tuyên bố chung, đó là hai nước cam kết tôn trọng thể chế chính trị của nhau. Nói cách khác, đây là một câu duy nhất nhưng mang ý nghĩa rất lớn. Nó là lời trấn an gửi thẳng tới Bắc Kinh rằng mối quan hệ mới với Washington không nhằm xây dựng một liên minh quân sự để chống lại Trung Quốc. 3 tháng sau, khi đón Chủ tịch Trung Quốc, Việt Nam đối mặt với một bài toán khó hơn nhiều. Phía Trung Quốc mong muốn Việt Nam tham gia vào khái niệm cộng đồng chung vận mệnh, một cụm từ cốt lõi trong chính sách đối ngoại của Bắc Kinh, thường được dùng với những quốc gia được xem là gắn bó rất chặt chẽ với Trung Quốc. Từ chối thẳng thừng sẽ khiến láng giềng phương Bắc mất lòng, nhưng chấp nhận nguyên vẹn lại có thể khiến phương Tây hiểu rằng Việt Nam đã ngả hẳn về quỹ đạo ảnh hưởng của Bắc Kinh. Theo phân tích của tiến sĩ Alexander Vuving, giáo sư tại Trung tâm Nghiên cứu An ninh châu Á-Thái Bình Dương Daniel K. Inouye ở Hawaii, cách Việt Nam giải quyết bài toán này rất tinh vi. Họ chấp nhận khái niệm đó nhưng dùng một bản dịch tiếng Việt mang sắc thái trung tính hơn nhiều, cộng đồng chia sẻ tương lai mang ý nghĩa chiến lược thay vì một bản dịch sát nghĩa và ràng buộc hơn. Chỉ khác nhau vài từ, nhưng đó chính là cách một quốc gia nhỏ hơn rất nhiều lần vẫn giữ được khoảng trống để không bị ràng buộc, trong khi vẫn giữ thể diện cho đối tác lớn. Ở đây cần nói rõ thêm một điểm quan trọng để tránh hiểu lầm. Với Mỹ, đây thực sự là một bước nhảy vọt lần đầu tiên lên bậc quan hệ cao nhất, còn với Trung Quốc, quan hệ đã ở đúng bậc đó. Từ năm 2008, nên phần việc của Việt Nam với Bắc Kinh không phải là nâng bậc, mà là khéo léo làm mới bằng một khung khái niệm khác. Nói cách khác, Việt Nam đã phải bỏ ra hai loại công sức ngoại giao rất khác nhau trong cùng một năm. Một bên cần một bước đột phá thực sự, bên còn lại chỉ cần một cử chỉ đúng nghi thức nhưng không kém phần tính toán. Lý do khiến cả hai siêu cường đều coi trọng Việt Nam đến vậy không chỉ nằm ở vị trí địa lý. Nhiều năm qua, các tập đoàn đa quốc gia đã đẩy mạnh chiến lược mà giới kinh doanh gọi là Trung Quốc cộng một, tức là chuyển một phần dây chuyền sản xuất ra khỏi Trung Quốc để tránh rủi ro, thuế quan và căng thẳng địa chính trị. Và Việt Nam là một trong những điểm đến hưởng lợi nhiều nhất từ xu hướng này. Điều đó khiến Việt Nam trở thành một mắt xích ngày càng quan trọng trong chuỗi cung ứng toàn cầu.
Và một mắt xích quan trọng thì luôn có giá trị mặc cả riêng, bất kể quy mô dân số hay diện tích lãnh thổ. Nhưng lý do sâu xa nhất khiến Việt Nam không thể chọn phe, dù có muốn, nằm ở chính cấu trúc của nền kinh tế. Phần lớn nguyên vật liệu và linh kiện để sản xuất hàng xuất khẩu của Việt Nam đến từ Trung Quốc, trong khi thị trường tiêu thụ lớn nhất cho chính những sản phẩm đó lại là Mỹ và châu Âu. Nói một cách dễ hình dung, nếu quay lưng với Trung Quốc, các nhà máy sẽ thiếu nguyên liệu để vận hành. Còn nếu quay lưng với Mỹ và châu Âu, hàng làm ra sẽ không có ai mua. Cân bằng. Vì vậy, không đơn thuần là một lựa chọn khôn khéo, mà là điều kiện sống còn của cả một nền kinh tế đang đứng giữa hai đầu của cùng một chuỗi cung ứng. Theo đánh giá của Derek Grossman, chuyên gia phân tích quốc phòng cấp cao tại Rand Corporation, có trụ sở tại Mỹ, chính sự khéo léo này đã tạo ra một hiệu ứng ngược so với những gì người ta thường nghĩ về các nước nhỏ trong cuộc cạnh tranh giữa các siêu cường. Thay vì Việt Nam phải chạy theo xin xỏ sự bảo trợ của một bên, cả Washington lẫn Bắc Kinh đều phải chủ động tìm cách chiều lòng Hà Nội để giành ảnh hưởng. Nói một cách dễ hình dung, Việt Nam đã biến vị trí địa lý vốn được xem là bất lợi, kẹp giữa các cường quốc, thành một đòn bẩy mặc cả thực sự. Nếu nhìn hai chuyến thăm này cạnh nhau, có thể thấy một logic xuyên suốt rất rõ. Với Mỹ, Việt Nam nói rõ chúng tôi hợp tác về kinh tế và công nghệ, không phải quân sự chống ai. Với Trung Quốc, Việt Nam nói rõ chúng tôi tôn trọng vị thế của các bạn, nhưng bằng ngôn từ của riêng chúng tôi, đây chính là cảnh uyển chuyển được vận hành trên thực tế, không phải một khẩu hiệu trừu tượng. Nhưng khả năng vừa lòng cả hai phía cùng lúc như vậy không phải chuyện ngẫu nhiên hay may mắn nhất thời. Nó bắt nguồn từ một bài học rất đắt mà chính Việt Nam đã phải trả giá gần nửa thế kỷ trước khi họ từng thử điều ngược lại. Để hiểu vì sao Việt Nam ngày nay tránh chọn phe bằng mọi giá, chúng ta cần quay lại giai đoạn ngay sau khi đất nước thống nhất năm 1975. Trong bối cảnh chiến tranh lạnh vẫn còn gay gắt, giới lãnh đạo lúc đó đã chọn một con đường hoàn toàn khác với hôm nay, nghiêng hẳn về khối xã hội chủ nghĩa do Liên Xô đứng đầu. Đỉnh điểm của lựa chọn này là việc ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác với Liên Xô vào tháng 11 năm 1978, đưa Việt Nam bước hẳn vào quỹ đạo liên minh quân sự và kinh tế của khối Xô Viết. Cái giá của lựa chọn đó đến rất nhanh. Chỉ một năm sau, năm 1979, chiến tranh biên giới phía Bắc nổ ra với Trung Quốc, tiêu tốn nguồn lực quốc gia và tạo ra một môi trường an ninh bất ổn kéo dài. Cùng lúc, việc ngã hẳn về một phía khiến Việt Nam rơi vào thế cô lập ngoại giao với phần lớn thế giới còn lại, đặc biệt là phương Tây và nhiều nước trong khu vực. Hệ quả cộng dồn là một cuộc khủng hoảng kinh tế xã hội trầm trọng suốt thập niên 1980 với lạm phát phi mã đến mức nhiều gia đình phải chia nhau từng củ khoai trong những ngày giáp hạt. Nói một cách trực diện, đây chính là hình ảnh cụ thể của cái giá phải trả khi một quốc gia đặt cược toàn bộ vận mệnh vào một cường quốc duy nhất và để cường quốc đó định đoạt luôn ai là bạn, ai là thù của mình. Bài học đó đã thấm sâu đến mức định hình toàn bộ tư duy đối ngoại sau này. Đại hội Đảng lần thứ 6, tháng 12 năm 1986, thường được nhắc đến như cột mốc khởi đầu công cuộc đổi mới. Nhưng văn kiện mang tính bước ngoặt thực sự trong ngoại giao lại là nghị quyết số 13 của Bộ Chính trị ban hành tháng 5 năm 1988. Lần đầu tiên, khái niệm lợi ích quốc gia được đặt lên vị trí tối thượng, thay thế cho lăng kính đấu tranh ý thức hệ đã từng chi phối mọi quyết định trước đó. Nói cách khác, đây là thời điểm Việt Nam chính thức chuyển từ câu hỏi nước này thuộc phe nào sang câu hỏi thực dụng hơn nhiều, quan hệ này có lợi gì cho đất nước? Nhìn xa hơn, sự thay đổi này không chỉ là một điều chỉnh chính sách đối ngoại đơn thuần, mà là một sự thay đổi triết lý cầm quyền, từ chỗ coi quan hệ quốc tế là một trận chiến ý thức hệ phải phân thắng bại, sang chỗ coi đó là một bàn cờ lợi ích mà mỗi nước cờ đều phải được cân đo trên cơ sở nó mang lại điều gì cho sự tồn vong và phát triển của đất nước. Sự sụp đổ của Liên Xô đầu thập niên 1990 càng khiến bài học này trở nên cấp bách khi nguồn viện trợ và chiếc ô an ninh lớn nhất của Việt Nam biến mất gần như chỉ sau một đêm. Đối mặt với nguy cơ mất phương hướng chiến lược hoàn toàn, Việt Nam buộc phải bình thường hóa quan hệ với cả Trung Quốc, chính thức vào tháng 11 năm 1991 và với Hoa Kỳ chính thức vào ngày 11 tháng 7 năm
1995, cùng năm đó, Việt Nam gia nhập Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á, tạo thêm một không gian đệm đa phương để không phải đơn độc đối diện với các cường quốc. Chính từ những đống đổ vỡ đó, một thay đổi tư duy còn sâu sắc hơn đã dần hình thành, không chỉ là thay đổi chính sách, mà là thay đổi cách Việt Nam định nghĩa ai là bạn và ai là thù trên bản đồ thế giới. Vậy sau khi thoát khỏi những tháng ngày bị cô lập, Việt Nam đã thay đổi cách nhìn nhận ai là bạn, ai là thù như thế nào. Cơ chế tư duy mới này được định hình rõ nét tại Nghị quyết Trung ương 8 khóa 9 năm 2003 và sau đó được hoàn thiện tại Nghị quyết số 28 năm 2013 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới. Thay vì phân loại các nước theo hệ tư tưởng chính trị như thời chiến tranh lạnh, Việt Nam chuyển sang một cặp khái niệm thực dụng hơn nhiều: đối tác và đối tượng. Đối tác là bất kỳ quốc gia nào tôn trọng độc lập, chủ quyền và hợp tác bình đẳng cùng có lợi. Còn đối tượng là bất kỳ thế lực nào có hành động xâm phạm độc lập và toàn vẹn lãnh thổ. Điểm quan trọng nhất của cách phân loại này, và cũng là điểm dễ bị bỏ qua nhất, là nó thừa nhận sự chuyển hóa qua lại. Một quốc gia đối tác vẫn có thể tồn tại mặt mâu thuẫn và một mối quan hệ căng thẳng vẫn có thể tìm được lợi ích chung để hợp tác. Nói một cách dễ hiểu, Việt Nam không còn nhìn thế giới bằng hai màu trắng đen mà nhìn theo từng vấn đề cụ thể. Điều này giải thích vì sao Việt Nam có thể vừa hợp tác kinh tế sâu rộng với Trung Quốc, vừa kiên quyết đấu tranh bảo vệ chủ quyền trên biển với chính Trung Quốc, mà không coi đó là mâu thuẫn. Để hiện thực hóa tư duy này, Việt Nam xây dựng một hệ thống xếp hạng quan hệ ngoại giao gồm 3 bậc: đối tác toàn diện, đối tác chiến lược và cao nhất là đối tác chiến lược toàn diện. Hãy hình dung hệ thống này như một cầu thang. Càng lên cao, mức độ tin cậy chính trị và chiều sâu hợp tác an ninh, kinh tế, công nghệ càng lớn, nhưng không bậc nào đi kèm cam kết liên minh quân sự ràng buộc. Bậc cao nhất được thiết lập lần đầu với Trung Quốc vào năm 2008, sau đó mở rộng dần với Nga, Ấn Độ, Hàn Quốc. Nhưng điều đáng chú ý nhất, chi tiết mà ngay cả nhiều người theo dõi thời sự sát sao cũng ít để ý, là tốc độ mở rộng đã tăng vọt trong giai đoạn 2023 đến 2026. Chỉ trong khoảng 3 năm, Việt Nam thiết lập thêm quan hệ ở bậc cao nhất này với Mỹ, Nhật Bản, Úc, Pháp, Malaysia, New Zealand, Indonesia, Singapore, Thái Lan, Anh và gần đây nhất là toàn bộ Liên minh châu Âu vào tháng 1 năm 2026, nâng tổng số lên 15 đối tác theo xác nhận của truyền thông trong nước tính đến đầu năm 2026. Nói cách khác, đây không phải một chính sách tĩnh được tuyên bố một lần rồi để đó, mà là một chiến lược đang được đẩy nhanh có chủ đích, đúng vào giai đoạn cạnh tranh Mỹ-Trung trở nên gay gắt nhất. Song song với hệ thống đối tác này, Việt Nam còn có một trụ cột khác giữ cho toàn bộ chiến lược không bị lung lay. Đó là chính sách quốc phòng công bố chính thức trong sách trắng quốc phòng năm 2019, thường được gọi tắt là chính sách 40, một tùy. 4 điều không gồm: không tham gia liên minh quân sự, không liên kết với nước này để chống nước kia, không cho nước ngoài đặt căn cứ quân sự trên lãnh thổ Việt Nam và không sử dụng vũ lực hoặc đe dọa sử dụng vũ lực trong quan hệ quốc tế. Nhưng chi tiết đáng chú ý nhất và cũng ít được nhắc đến nhất lại nằm ở phần một tùy Việt Nam để ngỏ khả năng sẽ cân nhắc phát triển quan hệ quốc phòng phù hợp, tùy vào diễn biến tình hình cụ thể. Nói cách khác, đây chính là khe cửa mà chính sách này chừa lại cho chính mình. Một cam kết cứng rắn về nguyên tắc, nhưng vẫn có một khoảng trống đủ rộng để linh hoạt nếu lợi ích cốt lõi bị đe dọa thực sự. Nhưng chính tốc độ mở rộng nhanh chóng và có vẻ hoàn hảo này lại đặt ra một câu hỏi mà không ít học giả quốc tế theo dõi rất sát. Liệu một chiến lược làm hài lòng gần như tất cả mọi người có thực sự bền vững? Hay đó chỉ là một cách trì hoãn một lựa chọn khó khăn hơn nhiều đang chờ ở phía trước? Giới nghiên cứu quan hệ quốc tế nhìn nhận sự thành công này theo hai hướng khá khác biệt, và cả hai hướng đều đáng được lắng nghe. Ở một phía, tiến sĩ Lê Hồng Hiệp, nghiên cứu viên cao cấp tại Viện Nghiên cứu Đông Nam Á, tức Viện Iseas Yusof Ishaq ở Singapore, gọi đây là một hình mẫu thành công của chiến lược phòng ngừa rủi ro toàn diện. Theo ông, điểm mấu chốt không nằm ở việc Việt Nam khéo léo về ngôn từ ngoại giao,
mà nằm ở việc Việt Nam đồng thời xây dựng năng lực tự chủ thực chất, đa dạng hóa đối tác an ninh, mở rộng các hiệp định thương mại và phát triển công nghiệp quốc phòng trong nước. Nói cách khác, theo lăng kính này, ngoại giao cây tre chỉ đứng vững được vì phía sau nó là một nền kinh tế và một năng lực quốc phòng đang lớn mạnh thực sự, chứ không phải chỉ là kỹ thuật đàm phán suông. Ở phía ngược lại, nhà phân tích Jackson Lopez tại Viện Lowy của Australia đưa ra một cảnh báo sắc hơn nhiều. Theo ông, chiến lược này đang đặt cược vào một giả định rằng những nhượng bộ về thương mại và ngoại giao có thể bù đắp được cho các mối đe dọa an ninh cốt lõi. Và giả định đó có thể sai trong một kỷ nguyên mà thương mại ngày càng bị vũ khí hóa bằng thuế quan và trừng phạt. Ông dùng chính hình ảnh cây tre để phản biện. Một cây tre càng già thì càng dễ giòn, rễ trở nên nông hơn, thân trở nên yếu hơn trước gió lớn. Nói một cách dễ hình dung, lập luận này không phủ nhận rằng chiến lược đã thành công trong quá khứ, mà đặt câu hỏi liệu nó có còn hiệu quả khi áp lực chọn phe từ cả hai phía đều tăng lên cùng lúc. Để thấy rõ hơn cái giá thực sự của việc không chọn phe, hãy nhìn vào một tình huống cụ thể. Đầu năm 2022, tại Đại hội đồng Liên Hợp Quốc, các nước được yêu cầu bỏ phiếu về hàng loạt nghị quyết liên quan đến xung đột giữa Nga và Ukraine. Việt Nam đã chọn bỏ phiếu trắng ở một số nghị quyết và bỏ phiếu chống việc đình chỉ tư cách của Nga tại Hội đồng Nhân quyền. Giáo sư Carlisle Thayer tại Học viện Quốc phòng Australia thuộc Đại học New South Wales đánh giá đây là một bước đi khiến Việt Nam phải trả giá về uy tín quốc tế, vì nhiều nước phương Tây từng ủng hộ lập trường của Việt Nam trên Biển Đông đã cảm thấy Việt Nam không đứng cùng phía với họ trong một vấn đề mà họ coi là nguyên tắc luật pháp quốc tế cơ bản. Nhưng ở phía đối lập của tranh luận này, chính giáo sư Thayer cũng ghi nhận rằng lựa chọn đó không xuất phát từ hệ tư tưởng, mà từ một tính toán rất thực dụng. Quan hệ quốc phòng truyền thống với Nga vẫn giữ vai trò quan trọng trong việc duy trì trạng thái sẵn sàng chiến đấu của quân đội Việt Nam, trong bối cảnh chưa có nguồn thay thế nào đủ tương thích trong ngắn hạn. Nói cách khác, Việt Nam đã chấp nhận đánh đổi một phần uy tín với phương Tây để bảo vệ một lợi ích an ninh khác mà họ coi là cấp thiết hơn vào thời điểm đó. Nhìn rộng ra, đây chính là lý do vì sao nhiều nhà quan sát cho rằng đánh giá ngoại giao cây tre chỉ bằng câu hỏi thành công hay thất bại là chưa đủ. Câu hỏi chính xác hơn có lẽ là trong từng thời điểm cụ thể, Việt Nam đang ưu tiên lợi ích nào và sẵn sàng trả giá gì để bảo vệ lợi ích đó. Việt Nam không phải quốc gia duy nhất trong khu vực cố gắng giữ khoảng cách đều với các siêu cường, nhưng cách các nước khác thực hiện điều này lại rất khác nhau. Và sự khác biệt đó giúp làm rõ hơn vì sao mô hình của Việt Nam mang tính chất đặc thù. Indonesia theo đuổi nguyên tắc được gọi là độc lập và tích cực, có từ thời Tổng thống Sukarno. Điểm giống nhau là cả hai nước đều từ chối liên minh quân sự cứng nhắc, nhưng điểm khác biệt cốt lõi nằm ở vị trí địa lý. Indonesia là một quốc gia quần đảo, không có chung đường biên giới trên bộ với Trung Quốc, nên áp lực an ninh sinh tồn không khắc nghiệt bằng Việt Nam. Quốc gia có đường biên giới trên bộ dài với Trung Quốc và tranh chấp lãnh thổ trực tiếp trên biển. Nói cách khác, Indonesia có nhiều dư địa hơn để thử nghiệm, còn Việt Nam gần như không có chỗ cho sai lầm. Singapore lại chọn một con đường khác, được giới học thuật gọi là phòng ngừa rủi ro thông qua thể chế. Quốc đảo này khai thác tối đa lợi ích kinh tế từ thị trường Trung Quốc, nhưng đồng thời cho phép quân đội Mỹ quyền tiếp cận và đồn trú luân phiên tại một số căn cứ, theo một bản ghi nhớ đã ký từ năm 1990. Đây chính là điểm khác biệt lớn nhất so với Việt Nam, nơi chính sách 4 không loại trừ hoàn toàn khả năng cho nước ngoài đặt căn cứ quân sự. Malaysia thì chọn cách tiếp cận trầm lặng hơn, thường giảm nhẹ mức độ nghiêm trọng của các va chạm với tàu hải cảnh Trung Quốc trên biển để giữ quan hệ kinh tế êm thấm, kín tiếng hơn nhiều so với Việt Nam, vốn thường công khai và quyết liệt hơn trong việc khẳng định chủ quyền trên thực địa lẫn trên mặt trận pháp lý quốc tế. Nhưng bức tranh so sánh sẽ không đầy đủ nếu chỉ nhìn vào những nước đang thành công. Thái Lan cũng có một truyền thống ngoại giao lâu đời được ví như cây tre uốn theo chiều gió. Nhưng đây là một điểm khác biệt quan trọng cần làm rõ. Thái Lan giữ sự linh hoạt bằng cách ngả hẳn về phía cường quốc đang thắng thế tại từng thời điểm, chứ không cố giữ khoảng cách đều với tất cả các bên như Việt Nam. Sau cuộc đảo chính quân sự năm 2014,
Khi đối mặt với các lệnh trừng phạt từ phương Tây, Thái Lan đã nhanh chóng chuyển sang tăng cường hợp tác kinh tế và quốc phòng với Bắc Kinh. Điều này cho thấy sự trung lập bề mặt có thể rất dễ bị bẻ gãy khi lợi ích chính trị nội bộ bị đe dọa trực tiếp. Hai trường hợp khác còn cho thấy rõ hơn cái giá của việc thất bại trong chiến lược cân bằng Sri Lanka do cấu trúc tài chính yếu và các khoản vay khó kiểm soát. Cuối cùng, phải nhượng lại quyền kiểm soát cảng chiến lược Hambantota cho Trung Quốc trong nhiều thập kỷ, đánh mất một phần đáng kể quyền tự chủ quốc gia. Myanmar, sau cuộc đảo chính quân sự khi nước này bị Mỹ và châu Âu cô lập gần như hoàn toàn, đã buộc phải lệ thuộc vào lá phiếu phủ quyết của Nga và Trung Quốc tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, cũng như nguồn cung vũ khí từ hai nước này, không còn giữ được nhiều không gian mặc cả độc lập. Vậy điều gì đã giúp Việt Nam, ít nhất cho tới thời điểm hiện tại, tránh được số phận của Sri Lanka hay Myanmar? Theo phân tích chung của nhiều nhà nghiên cứu, sự khác biệt then chốt nằm ở việc Việt Nam đã chủ động đan xen lợi ích kinh tế thật sự với phương Tây thông qua hàng loạt hiệp định thương mại tự do thay vì chỉ dựa vào các khoản vay hay viện trợ có điều kiện. Một khảo sát khu vực công bố năm 2026 bởi Viện Izias Yusof Ishak cho thấy nếu tính trung bình trên toàn khối các nước Đông Nam Á, 52% số người được hỏi cho biết sẽ chọn nghiêng về Trung Quốc nếu buộc phải chọn phe so với 48% chọn Mỹ. Đây là con số tính chung cho toàn khu vực. Cần nói rõ như vậy vì rất dễ gây hiểu lầm. Với riêng Việt Nam, một khảo sát trước đó của cùng viện nghiên cứu này, công bố năm 2024, cho thấy một bức tranh khác hẳn. 79% người Việt Nam được hỏi chọn nghiêng về Mỹ, chỉ 21% chọn Trung Quốc, mức chênh lệch lớn hơn nhiều so với mặt bằng chung khu vực. Điều này một lần nữa cho thấy Việt Nam đang vận hành một phiên bản cân bằng riêng, không hoàn toàn giống với xu hướng chung của cả khối. Hãy quay lại hình ảnh ở đầu chương trình. Hai chiếc chuyên cơ cùng một đường băng, cách nhau chưa đầy 3 tháng, mỗi chiếc mang theo một trong hai nhà lãnh đạo quyền lực nhất thế giới. Lúc này, hy vọng quý vị đã nhìn thấy hình ảnh đó theo một cách khác. Đó không phải là sự may mắn của một quốc gia nhỏ kẹp giữa hai người khổng lồ, mà là kết quả của một quá trình học hỏi kéo dài gần nửa thế kỷ. Bắt đầu từ chính cái giá rất đắt phải trả khi từng chọn đứng hẳn về một phía, nhưng cành uyển chuyển có thể vươn mãi trong một thế giới đang phân cực ngày càng sâu sắc hay không? Đó vẫn là câu hỏi mà ngay cả những học giả am hiểu nhất về Việt Nam cũng chưa dám khẳng định chắc chắn. Có lẽ câu trả lời sẽ không đến từ Hà Nội, mà đến từ việc Washington và Bắc Kinh còn kiên nhẫn đến đâu với một cây tre nhất định không chịu nghiêng hẳn về phía nào. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong kỳ phát sóng tiếp theo của Á Lục Ký.